chân chim. Đây mới là chân chim đúng không? Đấy cái chân chim. Chim là chân dài nhỉ, chim bự lắm. Laser thì các bạn bắn lại ra. Mễ giảng người thân này. Này góc nhọn rồi. Có hẳn là xuống. Mình để bầy. Đấy nhất là lên đấy. Mạch nó nhỏ. Cái đấy không có vậy à? Đấy thế rồi. Nhiều đường. Vẫn cháy đầu anh. Đầu nhọn. Nhất này này. Thế chạm luôn. Nào